xin chào cả nhà. Mình là Khoai Anh, hiện tại mình đang là du học sinh ở Mỹ, ở New York. Thì đầu tiên là Khoai Anh xin cảm ơn các bạn và tất cả mọi người đã nhắn tin cho Khoai Anh hỏi về tình hình của Khoai Anh hiện tại. Tại New York thì mấy ngày qua tăng gọi là gấp 3 lần, tăng con số là toàn là tính theo nghìn người không à. Đó, thì Khoai Anh cũng muốn làm cái vlog này để cập nhật gọi là cái cảm xúc của mình cũng như là cái tình hình ở New York hiện tại. Thì để cũng nói cho các bạn biết là hiện tại thì đường phố vắng hoe luôn, tức là ở Times Square không có ai hết, trên subway không có ai hết. Việc đi lại thì tất cả mọi người hầu như là New York là chủ nhật vừa rồi là tất cả 100% những người đi làm mà đều phải làm ở nhà hết, hoặc là nhiều người bị thì cho nghỉ làm luôn, rất là tội nghiệp bạn bè của anh. Một số người đang là intern hoặc là đang có job mà đang on visa mà bắt bị nghỉ luôn á, thì nếu mà Khoan là chắc là Khoan sẽ sốc tâm lý lắm luôn. Thì các bạn fighting ha. Hiện tại thì Khoan không bị ảnh hưởng quá nhiều tại vì mình đang đi học thôi, cho nên là mình chuyển lên học online, thì thay vì đến lớp thì ở nhà học thôi, nên là cũng không vấn đề gì. Mình muốn update cho mọi người cái con số hiện tại ở New York, tức là mọi người biết là ở trên thế giới á, là hiện tại New York mà New York nó là Mỹ là hơn, để mình cho thông số trực tiếp nè. Mỹ là đứng thứ 3 rồi sau Trung Quốc và Ý. Là Trung Quốc là đang 81.000, hơn 81.000 người, Ý là hơn 69.000 người, Mỹ là đứng thứ 3 hơn 53.000 người rồi. Mà trong đó nha là New York là 26.374 người rồi, đó là New York State. Còn New York City theo mình nhớ là hình như là cũng hơn 20.000 người rồi. Nói chung là cực kỳ thì mình thường á mình coi những cái link này ở trên CDC, nhưng mà sau rồi thứ bảy chủ nhật vừa rồi mình phát hiện ra là hình như CDC không đi làm cho nên là cái trang web không có được upgrade, gọi là update thường xuyên á. Thì anh có một cái trang web khác, đó là coronavirus 1.3accurate.com. Đấy, thì để Khoanh để link ở dưới video này cho các bạn xem. Thì bạn Khoanh gửi Khoanh thấy update khá thường xuyên, cái source cũng khá là đáng tin tưởng. Thì tại sao mà New York nó nhiều như vậy thì Khoanh cũng nghĩ thôi. Cái này là giả thuyết của mình, đó là khoảng tầm gần 3 tuần trước, lúc mà New York City lúc đầu tiên mà bị á, thì mọi người chủ quan quá, là mọi người vẫn đi subway. Khoanh nhớ là cái bà đó là đi, tức là đi Iran và JFK, sau đó thì đi về nhà Upper West Side. Thì Khoa không biết là đi bằng tàu điện ngầm hay là đi xe, nhưng mà nếu là đi tàu điện ngầm là sẽ đi cái tàu màu xanh, tức là tàu A và tàu E đó. Thì nếu mà đi cái tàu màu xanh đó thì nó sẽ đi ngang qua NYU Brooklyn campus của Khoanh, nên là Khoanh sợ quá. Lúc đó Khoanh xin nghỉ ở nhà học online. Và mấy hôm sau thì đi chợ, đi mua đồ cho 2 tuần luôn. Cho nên là mình cảm thấy mình may mắn. Với lại đợt vừa rồi mới chuyển nhà nữa, là Khoanh nhớ là đi Costco mua hơn 200 mấy chục đô, là mua wipes nè, rồi giấy vệ sinh, giấy chùi, rồi thanh nước rửa tay, đủ các kiểu hết. Nên là mình cảm thấy mình khá là may mắn. Thế là mình cũng thật sự là nhìn thấy ở trước ở Trung Quốc như vậy, xong mà mình đi cũng mua đồ ăn đủ cho 2 tuần. Nên là hơn 2 tuần rồi Khoanh cũng hầu như không ra khỏi nhà, nhưng Khơi chỉ đi ra ngoài gọi là bịt mạch đi chợ mua đồ thôi. Có bị, mọi người hỏi là có bị kỳ thị không, thì hồi đầu thì cũng có, là người ta cũng nhìn quá trời, rồi nhiều người nhìn ánh mắt hình viên đạn. Nhưng mà làm sao bây giờ, mình bảo vệ cho sức khỏe của mình, đúng không? Mình kệ thôi, người ta còn tránh mình cho xa nữa chứ. Nhưng mà thật ra mình cũng hạn chế ra ngoài, tại vì có những cái bài báo, Khoanh đọc báo có thấy là có nhiều người châu Á mà đi ra ngoài là bị đánh luôn á, cho nên là ghê quá, sợ quá, là ở nhà đó. Nhưng mà mình thấy là bản thân mình chuẩn bị khá tốt, cho nên hiện tại tới bây giờ khi mà Khoan đi ra ngoài thì thấy khi mà Khoan đeo khẩu trang thì không ai nhìn mình nữa, cũng có nhiều người đeo khẩu trang hơn, ít người ở trên phố hơn. Hiện tại cái biện pháp bây giờ thì như Khoan đã nói là 100% mọi người nhà rồi, chỉ có những y tá bác sĩ, những người cần thiết là phải tiếp tục đi làm thôi. Siêu thị này nọ thì vẫn mở. Một số biện pháp khác như là bên này người ta đang truyền thông cho cái chuyện social distancing, tức là
ai thì ở nguyên đó, riêng ở nhà, không có đi ra ngoài đường đi lung tung. Với cái thứ hai là không có chạm mặt, ngoài rửa tay thường xuyên. Ờ, và nếu mà có đi ra ngoài thì cũng phải cách cái người đối diện là 6 feet, tức là khoảng tầm 1m8 gần 2m. Đó, thì một số cái biện pháp mà New York City đang làm thì Khoan thấy là cũng tạm ổn. Đó, nhưng mà quan trọng là mọi người có ý thức nhiều hơn. Nhân đây thì Khoan cũng xin gọi là đồng cảm và động viên tất cả các anh chị em làm ngành hospitality, event, khách sạn, du lịch. Đây là một thời điểm khá là khó khăn. Khoan không biết ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà New York thì các gọi là chính phủ người ta có những cái quỹ á, để mà người ta cấp cho những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ, để mà doanh nghiệp vừa và nhỏ gọi là cố gắng duy trì trong cái thời điểm này. Thì Khoan thấy cái đó khá là hay. Còn về phần du học sinh thì Khoan cũng, nhiều bạn cũng hỏi Khoan là ơi mày ơi bây giờ có nên đi về hay không, hoặc là nhiều bạn Khoan thấy đi về xong rồi đi cách ly này nọ, thì Khoan nghĩ là tùy người thôi. Nhưng mà đối với Khoan thì nếu được thì đừng về. Bạn đang ở đâu thì ở nguyên đấy. Mình có đọc thấy một số bài báo nhiều người còn chửi du học sinh, thì Khoan nghĩ chuyện đó không hay, và mọi người cũng hiểu lầm cái du học sinh, tức là có thể là cái cảm nghĩ của các bạn khi đi về bị thất vọng. Thì cái này Khoan sẽ nói sâu xa hơn một chút. Khoan nghĩ là một phần ở truyền thông, cái lỗi là một phần ở truyền thông ở Việt Nam. Tức là khi mà những bạn đầu tiên đi về, thật ra lúc đó thì còn vắng, cho nên là nhiều cái resource, nhiều cái gọi là chết rồi mới chạm mặt nhiều cái gọi là cơ sở vật chất để mà còn phục vụ được cho những cái người đầu tiên đó, nên là các bạn cảm thấy là thoải mái, cảm thấy vui vẻ này nọ. Nhưng mà quên mất nói những cái mặt trái của nó, cho nên là nhiều người có một cái thái độ người ta chưa có được chuẩn bị tốt, để mà khi mình ta đi chạy cách ly, đó là người ta quên mất đây không là chạy hè. Và cái thứ hai á là Huân thấy là khi mà bản thân bạn nha, mà đi ra ngoài rồi đi lên máy bay, đó là đi ra sân bay, mà đặc biệt là những cái thành phố lớn là sân bay bây giờ một số sân bay còn rất là đông, tại vì người Mỹ người ta đổ từ những cái nước khác về, và bản thân những công dân của những nước khác ở Mỹ cũng đang gọi là đi về đấy. Thì sân bay rất là đông như vậy, bạn rất là dễ có nguy cơ nhiễm bệnh. Và đặc biệt là những bạn, nói thẳng luôn, từ Mỹ không bao giờ có chuyến bay thẳng, toàn là phải bay chuyển trạm, như là bạn bay qua Nhật hay là bạn bay qua các nước ở đâu đó, thì cái khả năng nhiễm bệnh khá là cao. Xong rồi bạn về bạn đi cách ly với 7-8 người khác chung phòng, thì cái khả năng mà bạn lây cho người khác mà người khác lây cho bạn rất rất là cao. Khoa Anh mỗi người có một hoàn cảnh. Khoan không nói là tất cả mọi người phải ở lại đây. Tức là Khoan biết là một số bạn bây giờ visa trục trặc hay là như thế nào đó, các bạn muốn về, các bạn sợ. Thì Khoan nghĩ là trước khi mà mình sợ thì mình hãy bình tĩnh lại. Khoan nghĩ là việc đầu tiên quan trọng nhất là mình an toàn. Thì mình phải, cái nhiệm vụ của mình đầu tiên mình phải làm á, là mình phải gọi ở trường. Bây giờ họ là cái chuyện mà test corona có được free hay không. Tức là như Khoan biết ở New York thì hoàn toàn là được free hết, free testing ha. Còn đối với trường Khoan là free, tức là chữa bệnh free luôn. Bình thường á, tất cả các du học sinh đều phải có health insurance, thì bạn phải gọi health insurance để hỏi xem là nếu như mà bạn bị bệnh thì cái chữa thì tiền bạn như thế nào. Tại vì có rất là nhiều du học sinh, bạn Khoan luôn nói Khoan là đi về là tại vì sợ là ở đây không ai chữa trị cho mình. Nhưng mà ở đây nếu mà Khoan bị thì NYU sẽ trả 100%. Vào đấy, thì cái việc đầu tiên bạn phải làm như vậy. Thứ hai là bạn phải xem là bây giờ đi về thì cái việc visa như thế nào. Tại vì bạn biết là bạn đi về rồi, xong rồi sau này khi mà bạn quay lại, thì cái thời điểm bạn quay lại á, không phải một mình bạn mà tất cả mọi người đều đổ xô quay lại. Thì lúc đó cái visa của bạn như thế nào, cái chuyện mà bạn phải mua vé bay, đương nhiên có nhiều, đối với một số bạn chuyện đó không quan trọng, nhưng mà đối với những bạn mà đang gặp khó khăn về tài chính chẳng hạn như vậy, thì thật sự là phải suy nghĩ rất là kỹ. Một số bạn cũng hỏi Khoan là ê mày ơi bây giờ có được đổi qua pass fail hay không. Tức là một số trường bây giờ như trường Khoan hay Columbia thì đã cho là chế độ pass fail rồi. Thì Khoan cũng nghĩ là nếu như mà bạn gặp khó khăn ở một môn nào đó thì nó cũng hay, nhưng mà
Nếu như mà đó là một cái môn mà chuyên ngành á thì không nên, tại vì GPA là cái mà để cho người ta thấy là mình giỏi ở cái môn đấy. Cho nên là nếu như bạn đang GPA của bạn đang cao, hoặc là một cái môn mà bạn cần thiết liên quan tới tương lai bạn sau này, và bạn không bị gặp trục trặc khó khăn gì, thì đừng nên đổi qua pass fail. Summer internship thì Khoan nghĩ có khả năng cao là summer internship sẽ là online. Khoan nghĩ là bây giờ ở Mỹ hay là bất kỳ nơi đâu, mọi người đang cố gắng làm quen với cái chuyện làm việc online này. Nếu như mà bạn cũng phải đi làm việc online thì đây cũng là một cơ hội tốt, bạn không việc gì phải chần chừ. Nhưng mà tuy nhiên đó là lựa chọn của bạn. Đấy, thì đó là một cái số suy nghĩ của Khôi Anh về du học sinh. Tình hình hiện tại New York thì mình vẫn ổn. Đây là lần đầu tiên mình làm cái vlog như thế này, nên bạn có góp ý gì thì comment, like nếu như mà bạn nghĩ cái thông tin này bổ ích cho bạn. Và nếu mà bạn có muốn, mọi người có muốn mình làm gì tiếp theo, tại vì thật ra nhà cũng rảnh á thì mọi người cũng comment thêm để ủng hộ Khoan, để Khoan có động lực làm tiếp nha. Khoan xin cảm ơn. Bye bye.